Mới sao đấy rồi.
chạy vô cái kẹt cái nữa lưỡi gắn nhiều quá rồi sao anh vô áo đi anh ơi nó lớn rồi thôi đây mình đều uống nước được rồi cái anh ở đâu ta hàng như nó nói rồi cơ bản quanh quanh cái này khác đi Chị cứ hướng nào đi lấy cho chị cái hướng nào. cái kẹt cái hôm bữa đó Cái nhà đi, cái nhà đi. cái chỗ nào mà có kẹt cứ vô lấy ra không được đấy Được, cô nhà đi lấy bánh đi được. Nước gì không? Thì cái tối này đi canh bay qua đó, nó bay qua cái nhà đó nó không lấy được. Ai đi lấy bánh trước mất mệt luôn.